Và nhớ cho thầy, nội dung kiến thức cần nắm. Khái niệm hàng đẳng thức. Thế nào là hiệu hai bình phương? Bình phương của một tổng, bình phương của một hiệu. Khái niệm này, mô tả được đẳng thức, hàng đẳng thức. Vận dụng để làm bài tập. Đây là có một bài toán. Đây. Có nội dung chia ra như sau. Thứ nhất là khái niệm hàng đẳng thức. Chúng ta học về khái niệm. Cái phần này quá dài rườm rà, thầy sẽ đi nhanh thôi. Em không cần nhớ đâu. Hiểu được thì hiểu, không hiểu được không quan trọng. Miễn là các em nắm vững cái hàng đẳng thức. Có hai ví dụ luyện tập. Và chúng ta vào cái nội dung là hiệu hai bình phương. Đó. Có nội dung gồm có hoạt động 1, hoạt động 2. Ví dụ luyện tập 2 vận dụng, thầy sẽ cố gắng đi nhanh trong 30 phút nhé. Chắc không được đâu. Vậy là 45 đấy. Bình phương của một tổng và bình phương của một hiệu. Vận dụng và bài tập nha, đấy là cái nội dung. Ta đi vào nội dung chính. Và ví dụ như các em đọc cái đề bài, em đã đọc rồi đúng không? Em quan sát thôi. Cái phần này không phải ghi, phần nào phải ghi thầy sẽ cho các em ghi. Cái trò chơi trí tuệ trên truyền hình, cái tính toán nhân hai cái số này. Thế thì ngay lập tức một bạn đã chỉ ra kết quả ngay. Thì bạn đã dùng cách nào? Chính là dùng hàng đẳng thức nhé. Các em có thể tự làm ra nháp nếu đúng. Hoặc là ví dụ một bài toán này. Đây là chúng ta thấy là cái biểu thức thứ nhất nó có là lũy thừa. Như vậy phải làm sao để tính được bỏ được dấu ngoặc này? Chúng ta cũng sẽ dùng hàng đẳng thức, đúng không? Và trừ cho cái biểu thức này. Đây là đa thức, trừ đa thức đã được học. Và kết quả thầy có thể tính được ngay kết quả này là 2026 mà không cần phải dùng cái gì cả. Nếu chúng ta biết hàng đẳng thức, đúng không? Còn nếu không, theo cái hàng đẳng thức đã được học, chúng ta đã được học kiến thức x mũ n là bằng n thừa x nhân với nhau lớp 6 nha. N thừa số x nha. N thừa số. Ví dụ x mũ 2 thì chính bằng x mũ 2 nhân x mũ 2, đúng không? Vậy thì x trừ 2 tất cả bình, nếu như không dùng hàng đẳng thức, chúng ta sẽ phải dùng khai triển lại thành nhân hai đa thức với nhau rồi mới trừ, đúng không? Thì kết quả cuối cùng cũng sẽ thực hiện được, nhưng sẽ mất nhiều thời gian hơn. Đấy nhá. Cái chỗ này thì các em phải hiểu nhá. Đây, nó có áp dụng công thức này thôi. X mũ 2 là 2 lần thừa số x. Còn cả cái biểu thức này mũ 2 thì 2 lần cái biểu thức trong ngoặc nhân với nhau. Thế thôi. Chúng ta dùng hàng đẳng thức. 3 đẳng thức. Nội dung của bài học nhá. Chúng ta chia làm 4 nội dung chính. Và một nội dung nữa là bài tập. Thầy sẽ hướng dẫn qua và các em tự làm. Thứ nhất, thầy sẽ đi chi tiết về khái niệm về đẳng thức đã và hàng đẳng thức. Vậy đẳng thức là gì? Các em đi nhanh, không cần phải nhớ đâu. Thì các em cần hiểu, không cần đọc ghi chép gì cả nha. Đẳng thức đơn giản là biểu thức. Toán học khẳng định rằng hai biểu thức bằng nhau, có dấu bằng. Đẳng thức nó chia làm hai vế. Đây bên phải, bên trái dấu bằng là vế trái, bên phải dấu bằng là vế phải, gọi đẳng thức. Hai biểu thức nhá. Biểu thức có thể số là một đơn thức hoặc là đa thức đấy. Đa thức này, một đẳng thức có thể rơi vào. Vậy thì đẳng thức và hằng đẳng thức nó khác gì nhau? Thầy sẽ giải thích rõ cho các em để các em học tốt hơn này. Đẳng thức có thể rơi vào ba cái trạng thái là luôn đúng, có nghĩa là vế trái luôn bằng vế phải, hoặc luôn sai, vế trái không bằng vế phải nhưng cũng vẫn gọi là đẳng thức, hoặc chỉ đúng trong một vài trường hợp. Ví dụ như là x cộng 2 bằng 5, chỉ đúng khi x bằng 3 thôi, thay vào đây. Còn một trường hợp không đúng. Vậy các em nó rõ nhá. Đẳng thức là biểu thức toán học khẳng định rằng hai biểu thức bằng nhau và được nối với nhau bởi dấu bằng và hai vế trái và phải. Vậy hàng đẳng thức là gì? Hàng đẳng thức là một dạng đặc biệt của đẳng thức. Nó cũng là đẳng thức nhưng nó luôn đúng. Thầy sẽ luôn đúng. Ví dụ trong cái hoạt động 1 nha.
Trong sách giáo khoa các em dở đây là hoạt động 1 này. Chúng ta có cái biểu thức này. Đây là một đẳng thức, đúng không? Có dấu bằng. Thì bây giờ thay bất kỳ giá trị của A, B vào, ta xem là hai vế có bằng nhau. Ví dụ thầy cho đơn giản nhất đi, A bằng 1 đi, B bằng 2 chẳng hạn nhá, ra số bất kỳ. Thầy cho số âm cũng được. Vì A bằng âm 1 đi nhá. Bây giờ thay vào này, bằng này, âm 1 cộng 1 này. Ở đâu có A thay bằng âm 1 đúng chưa? B bằng 2. Tiếp đây cái vế trái này, thầy sẽ được là bao nhiêu này? 0 bằng 0. Vế phải này là A bằng âm 1 này, nhân 2 cộng với 2, đúng không? Vậy bằng âm 2 cộng 2 bằng 0. Vậy vế trái luôn bằng vế phải, bất kể giá trị nào. Bây giờ thầy thay giá trị khác đi nha. A bằng 2, còn B bằng âm 2 đi, được chưa? Bây giờ thầy thay này nha. Bây giờ thầy sẽ thay bằng số khác nha. Bây giờ A bằng 2 này, vế trái này 2 cộng 1 nhân âm 2, được chưa? Vậy bằng 3 nhân âm 2 và bằng âm 6. Cố gắng đi nhanh hết có thể để đỡ tốn thời gian này. Phải này, 2 nhân âm 2 này. Đó. Cộng với âm 2, đúng không? Rồi là âm 4 cộng âm 2, đúng chưa? Vậy kết quả cũng bằng âm 6. Nghĩa là thay bất cứ giá trị nào của A và các biến, các cái chữ là các biến trong đẳng thức thì kết quả hai vế luôn đúng. Như vậy đẳng thức này người ta gọi là hằng đẳng thức. Các em hiểu chưa? Vậy hằng đẳng thức nhá. Đấy là cách hiểu dễ nhất. Thay giá trị bất kỳ. Như vậy chúng ta có phần này các em cũng không cần phải ghi đâu nha. Khi thay bất kỳ A và B, các em chỉ quan sát thôi. Kết hợp thỉnh thoảng liếc qua sách giáo khoa để biết nó nằm trong sách phần nào trong sách đâu. Bất cứ A, B vào giá trị vào thì biểu thức vế trái luôn bằng vế phải, thì gọi là hằng đẳng thức. Hằng đẳng thức nó cũng là đẳng thức mà hai vế luôn cùng nhận một giá trị khi thay các chữ, các biến ấy, bằng các số, các giá trị cụ thể của biến nhé. Hằng đẳng thức là một đẳng thức chứa biến mà vế trái và vế phải luôn có giá trị bằng nhau với mọi giá trị của biến. Thế rồi, tức là nằm trong tập xác định mọi giá trị, được chưa? Về so sánh cơ bản, các em có thể quan sát và thầy sẽ gửi video các em có thể xem lại cái phần này đấy. Khái niệm cơ bản đây các em xem qua, thầy sẽ không nói lại. Tính đúng thì có thể đúng, có thể sai, còn đẳng thức luôn đúng này. Hằng đẳng thức là trường hợp đặc biệt của đẳng thức này, được chưa? So sánh một số về đẳng thức và hằng đẳng thức, khái niệm, mục đích sử dụng và mục đích sử dụng thì phần này không còn quan tâm lắm đâu. Điều ta quan tâm đến cái bản chất mối liên hệ này, các em để xem, đọc lại video nhé. Thầy sẽ không giải thích phần này. Được. Các ví dụ kinh điển. Vậy B các em sẽ để làm sao để biết được đẳng thức nào là hằng đẳng thức, chúng ta sẽ đi. Mỗi đẳng thức được gọi là một hằng đẳng thức. Khi nào thì một đẳng thức được gọi là hằng đẳng thức? Vừa nãy như thầy là ví dụ rồi, thay bất cứ giá trị nào vào hai vế thì hai vế luôn bằng nhau thì cái đẳng thức đó là hằng đẳng thức. Còn ngược lại, nếu nó chỉ nhận một vài giá trị hoặc là có thể đúng có thể sai thì đó chỉ là đẳng thức, không phải hằng đẳng thức. Chúng ta đi vào ví dụ một nhanh này. Các đẳng thức sau. Đẳng thức thường gặp ta có đẳng thức 1 này, 2 này, 3 này. Cái đẳng thức này thì khi thay bất cứ giá trị của AB thì hai vế trái phải luôn bằng nhau. Như vậy ba cái đẳng thức này đều gọi là hằng đẳng thức nhá. Các em có thể tự thay và thầy không thay để khẳng định thôi, mới mất thời gian ở đây. Các thể thay bất cứ giá trị của A và B nhá. Ví dụ 1 đơn giản nhanh như thế nhá. Ví dụ 2, đẳng thức sau đây là hằng đẳng thức nào? Chúng ta có hai cái đẳng thức như sau. A và B. Ta phân tích thì để mà biết nó có là hằng đẳng thức không thì các em bắt buộc phải cho
A một giá trị nào đó và tính toán hai vế, có đúng nào? Vậy thì ta sẽ xem nào, ta sẽ tính nào. Đi nhanh, ví dụ IA này, chúng ta thấy khẳng định luôn A nhân A trừ 2 bằng A bình trừ 2A là hàng đẳng thức. Vì sao? Vì sao? Thì các em sẽ thay giá trị một vài giá trị của A vào, cho A bằng một giá trị nào đó thay, và thử với một vài giá trị khác nữa, thì các em sẽ thấy là mọi giá trị của A thì hai vế và trái và phải của IA luôn bằng nhau. Vậy đẳng thức này là hàng đẳng thức nhé. Phần này sẽ đi nhanh nên cái phần thay thì sẽ không thực hiện, các em tự thực hiện sau. Cái đẳng thức x bình trừ 1 bằng 3a không là hàng đẳng thức, vì khi thay a bằng 1 thì hai vế của đẳng thức không bằng nhau nhé. Như vậy đây không phải đẳng thức. Đấy là cách nhận biết một đẳng thức có phải hàng đẳng thức không. Chúng ta sẽ thay vào một giá trị của biến vào một vài giá trị để so sánh. Ta thay một vài giá trị mà kết quả luôn đúng thì ta có thể khẳng định 3-4 giá trị mà vẫn đúng. Thế thì nhưng mà cái cách này vẫn chưa phải là chính xác tuyệt đối. Vậy có cách nào khác không? Các em suy nghĩ cho thầy. Mà có thể khẳng định chắc chắn, nhưng mà thay mãi thế nào được, đúng không? Vậy ta sẽ tìm hiểu trước luyện tập. Cái đấy các em sẽ suy nghĩ cho thầy nha. Trong các đẳng thức sau, đẳng thức nào là hàng đẳng thức? Là chúng ta có hai ý A và B. Bởi vì thời gian có hạn, cái Zoom này nó chỉ có được 60 phút nên là chúng ta sẽ cùng làm, các em sẽ làm nhanh ra nháp luôn cho thầy, đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện và các em quan sát luôn. Nào, chúng ta cách làm thầy đã hướng dẫn rồi, thay các giá trị vào. Thì ta có ý A là hàng đẳng thức. Ví dụ thầy có thể cho A một giá trị bất kể kỳ, A một giá trị nào đó, và B một giá trị nào đó vào đây. Thay tiếp một giá trị khác. Ví dụ A, B, rồi lại cho một giá trị khác đi. Tiếp tục một giá trị khác, 1, 2 chẳng hạn. 1, 2 này. 2, 3 này. Hoặc là A bằng 3, 4 chẳng hạn. Vâng, âm 3, âm 4 đi. Nha. Thì kết quả luôn đúng. Thế còn chúng ta khi thay vị B chẳng hạn, mà một giá trị mà làm cho hai vế không bằng nhau thì ta khẳng định luôn. Ví dụ ở đây khi thay A bằng 0 vào trong đẳng thức này thì hai vế nó không bằng nhau, như vậy kết luận ý B này không phải hàng đẳng thức nha các em nhá. Được chưa? Còn ta thay một vài giá trị của vào IA mà vẫn đúng thì ta gọi là hàng đẳng thức thôi. Ta khẳng định như thế nhá. Mà có cách khác thì sau này chứng minh hàng đẳng thức thì ta sẽ không dùng cái cách này nữa, cách thủ công này nữa. Cách này thì ta thay mãi giá trị không được. Lưu ý là hàng đẳng thức đáng nhớ là ta khám phá ngay sau đây phải khác gì với những hàng đẳng thức bình thường nhé. Đẳng thức vậy đáng nhớ này, chúng ta sẽ vào những hàng đẳng thức đáng nhớ này. Đây là hàng đẳng thức nào. Thứ nhất, các em ghi hiệu 2 là bình phương nhá. Hiệu 2 bình phương này. Ta có hoạt động 1 nhá. Chúng ta có hai số A và B bất kỳ và thực hiện cái phép tính sau. Ở đây học nhân đa thức với đa thức rồi, các em biết rồi. Từ đó đi rút ra mối liên hệ giữa A bình trừ B bình, tức là hiệu 2 bình phương, và cái tích A nhân A cộng B nhân A trừ B. Ở đây nhân vào thì các em đã học nhân đa thức với đa thức rồi. Các em đã được học nhân đa thức với đa thức rồi. Vậy thì các em tự nhân cho thầy, đúng không? Và kết quả sau khi nhân, triệt tiêu đây. Hệ số là 1 và âm 1 đây không? AB hệ số 1 âm 1. Hai hệ số đối nhau chỉ triệt tiêu. Khi nhóm hai hạng tử này thì kết quả là bằng 0 này. Chỉ còn lại A bình trừ B bình, có đúng nào? Được chưa? Phần này các em hiểu nhá. Thầy mặc định là các em đã hiểu. Như vậy thì ta thấy là A bình A cộng B nhân A trừ B thì bằng A bình trừ B bình, đúng nào? Cái này bằng cái này nhá.
Hay cụ thể chi tiết chúng ta sẽ lấy ví dụ, một cái ví dụ cho cụ thể giá trị của A1, A và B, các cái biến một cái giá trị cụ thể đi. Ở đây chúng ta có A bằng 5, B bằng 3 đi. Chưa thấy là như vế trái này thì kết quả là bằng 16 sau khi thay vào. Thế còn vế phải này chúng ta cũng thay vào, kết quả cũng bằng 16. Hai vế bằng nhau, đúng không? Như vậy từ đó rút ra được A bình trừ B bình bằng A cộng B nhân A trừ B. Đây là hiệu hai bình phương. Tích, hay là đây còn gọi là tích của tổng và hiệu. Tích của tổng và hiệu nha. Tích cả tổng và hiệu. Hiệu hai bình phương. Đấy, ta rút ra cái hàng đẳng thức hiệu hai bình phương như sau. Đây là hiệu hai bình phương chúng ta có. Ở đây đối với số nhá, còn mở rộng ra đối với hàng đẳng thức đây A và B này không lưu ý, không còn là một số cụ thể mà nó là một đa thức nha. A và B là những biểu thức, là những đa thức nhá. Có thể là đa thức, có thể đơn thức nhá. Không phải là nó viết chữ A này nó chỉ là một số hay là một biến, em lưu ý, mà nó là một đa thức. Và ta phát biểu mô tả như sau trong mục tiêu. Hiệu hai bình phương A bình trừ B bình với AB là hai biểu thức. AB là biểu thức. Bằng, hiệu hai bằng tích của một hiệu và một tổng hai biểu thức A và B. Nhắc lại, hiệu hai bình phương với AB là hai biểu thức bằng tích của một tổng và một hiệu hai biểu thức A và B. Được chưa? Ghi cái này vào nhé. Tiếp theo chúng ta sang ví dụ 3. Chúng ta nhớ cái hàng đẳng thức này, tích của một tổng và hiệu này nhá. Học vài lần là nhớ được cái hàng thức này, rất dễ nhớ. Hiệu hai bình phương, tích của tổng hiệu A bình trừ B bình, A cộng B nhân A trừ B, đơn giản thế thôi. Chúng ta sẽ vận dụng cái hàng đẳng thức để tính nhanh như này nhá. Tính nhanh, các em quan sát nhá. Tính thế nào nhanh nào? Chúng ta có này, ví A này. Đây. 101 A, 101 bình tương đương với A bình, đúng không? Còn 99 bình tương đương với B bình. Như vậy A trừ B sẽ bằng A bình trừ B bình bằng A trừ B nhân A cộng B, đúng không? Thế đây tức là bằng đây, 101 trừ 99 và 101 cộng 99, đúng nào? Thì đây 101 trừ 99 thì bằng bao nhiêu? Ở đây thiếu bằng 2. Cái này bằng 2 đúng không? Và nhân với cái này bằng bao nhiêu? 200, đúng không? Như vậy kết quả nhanh chóng. Nếu như các em dùng máy tính bấm thì nó sẽ mất thời gian, nhưng mà đi dùng hàng đẳng thức các em thấy có lợi ích hơn, đúng không nào? Nhưng không lợi người ta học làm gì? Còn rất nhiều lợi ích khác của hàng đẳng thức. Với IB cũng tương tự như vậy, nhưng ở đây IB các em lưu ý cho thầy các em này. Các em lưu ý cho thầy nó chưa xuất hiện ngay cái có dạng của hàng đẳng thức đáng nhớ. Bởi vì số 4 này nó không viết dưới dạng bình phương, nó chỉ có A x bình phương thôi. Như vậy ta phải biến đổi thêm một bước nữa để nó có dạng hàng đẳng thức về trái này. 4 thì là hai bình, đúng nào? Như vậy ở đây đến đây thì ta thấy là có xuất hiện dạng hàng đẳng thức rồi. A bình trừ B bình rồi, đúng không? Như vậy chúng ta sẽ áp dụng thôi. Bằng, ta có viết cộng trước trừ trước đều được nhé, lưu ý các em. Đây x đóng vai trò là A, 2 đóng vai trò là B, với AB là biểu thức, 2 là một biểu thức nha, cũng gọi biểu thức. Như vậy ta có A cộng B, A trừ B tức là 2 cộng x cộng 2 nhân x trừ 2, đúng không? Và đối với bài toán này thì chỉ dừng lại ở đây. Cái cách này đối với biểu thức đa thức chứ biến này thì từ bước này sang bước này ta gọi là viết thành tích nha. Em chú ý sau này dạng bài toán yêu cầu viết thành tích, đây là tổng hiệu này, viết thành tích ta viết đến đây nha. Nhưng mà lưu ý phải biến đổi chưa? Chỗ nào không hiểu thì nhắn tin thầy hay phát biểu để thầy giảng lại nhá, ngay nhá. Nếu mà không có phát biểu thì thầy hiểu, đừng giấu dốt, nếu thầy sẽ mặc định là các em đã hiểu bài. Về phần này cũng dễ thôi mà, đúng không?
Thì còn cái hoạt động 1 này thầy rất rườm rà nên là thầy chỉ giới thiệu qua thôi, em không cần, không hiểu cũng chẳng sao. Ở đây nó chỉ là mô tả bằng hình ảnh, hình dung ra thôi. Đây có hai cái hình chữ nhật mà cái phần bôi đen của cái hình A và hình B này có cái diện tích là bằng nhau. Được chưa? Cái tính diện tích phần màu xanh ở hình 2.1a đây và 2.1b. Có nhận xét gì diện tích của này? Ở đây thì về hình học để giải thích rõ thì nó rất mất nhiều thời gian. Chúng ta đi vào, chúng ta học về tính diện tích của hình chữ nhật rồi, đúng không? Ở đây cạnh là cạnh này là có độ dài chiều rộng là a trừ b, đúng chưa? Đây cạnh này cũng có chiều dài là a trừ b, cạnh nhỏ này. Cạnh này có chiều dài, có chiều là một cạnh kích thước là b, một cạnh này cũng kích thước là b nhá. Còn đây kích thước là a. Thì chúng ta tính hai cái phần này. Đây có phải là a trừ b. Tính diện tích của hình chữ nhật này có phải bằng tích có hai cái chiều này nhân với cái chiều nhỏ này là cái chiều này là gì? Cái này là b nhân b. Thế còn đây là a nhân với a trừ b. Được chưa? Cái diện tích của cái hình thứ hai này, chiều dài nhân chiều rộng nó a trừ b. Bên cạnh thế này, chiều rộng là a trừ b này, cái cạnh này là a trừ b nhá, còn cái đây là a này. Như vậy ta lấy a trừ b nhân a là ra cái diện tích của hình thứ nhất này, được chưa? Còn đây b này, a trừ b nhân b này, đúng không? Đấy. Thì so sánh chúng ta nhân cộng đa thức với đa thức rồi. Đó. Nhân đa thức với đa thức rồi, các em thực hiện đối với hình A. Sau khi nhân vào, đúng không? Ta nhân rồi nhân và ta được a cộng b trừ a b. Ở đây rất là hay này. Cái ví dụ này cho các em cái dạng biến đổi ngược lại của hằng đẳng thức. Vừa nãy chúng ta có a bình trừ b bình, hiệu hai bình phương bằng a cộng b nhân a trừ b. Thế ngược lại, nếu chúng ta có a cộng b nhân a trừ b, chúng ta cũng có thể viết ngược lại là áp dụng hằng đẳng thức a bình trừ b bình bằng hiệu hai bình phương ở đây, đúng không? Chúng ta có a bình trừ b bình nha. Hằng đẳng thức này rất hay sử dụng để làm bài tập từ cái biến đổi từ cái ngược từ vế phải sang vế trái, nên các em cần phải thành thục nhá. Chúng ta sẽ lần lượt này. Tiếp sang cái hình B cũng tương tự, chúng ta cũng sẽ tính được. Như vậy thì kết luận là cái phần màu xanh, diện tích phần hình màu xanh của hình A 2.1a và B này là bằng nhau, đúng không? Luyện tập 2. Chúng ta sẽ cùng nhau làm, các em sẽ làm nhanh cho thầy. Tính diện tích phần này nhanh này. Các em làm nhanh xem là kết quả bằng bao nhiêu này. Thầy sẽ không đợi các em đâu. Các em hãy tự làm mà không nhìn. Sau khi em làm xong cái nhìn lên màn hình xem có đúng không. Nào, tính diện tích này. Ở đây số 1 này chưa có dạng hằng đẳng thức, nhưng mà chúng ta để ý là số 1 này nếu có bình phương bao nhiêu vẫn là 1, đúng không? Nên ta có thể viết 1 thành một bình phương. Nó vẫn là chính nó không có gì thay đổi giá trị. Nếu biến đổi mà không làm giá trị của nó biểu thức thay đổi thì ta biến đổi được, nhưng nếu làm sai giá trị biểu thức là sai kết quả. Đây, các em có như vậy, có dạng hằng đẳng thức thì chúng ta chỉ việc áp dụng thôi. Thầy sẽ đi rất nhanh phần này thôi, nó dễ quá mà nha. Chúng ta sẽ viết thành ở đây là 99 bình trừ 1 bình, đúng không? Để áp dụng công thức vào thôi, đúng nhỉ? Đấy. Và kết quả là 99 trừ 1 là 98 và 99 cộng 1 100 và kết quả bằng 9800, được chưa? Ở đây ý B thì chúng ta thấy cũng chưa xuất hiện ngay hằng đẳng thức, mà chúng ta phải biến đổi một bước nữa. Ở đây là mới tắt, mà ở đây chúng ta cần biến đổi là x bình bằng đi x bình 9 là 3 bình, thì đây mới xuất hiện hằng đẳng thức và ra nữa này, được chưa? Dễ quá đúng không nhỉ? Vận dụng. Ở bài toán mở đầu, em hãy giải thích xem bạn đó tính nhanh kết quả này như thế nào.
Kết quả này tính nhanh thì chúng ta cũng thực hiện tương tự thôi. Các em quan sát nha, cách làm như sau này. Rất dễ dàng này. Chúng ta có 98, ta sẽ biến đổi, đây là một kinh nghiệm các em sẽ học để con não phát triển, các em phải và kinh nghiệm nhiều, các em phải làm thật nhiều thôi, không có cách nào khác cả. Đây một kỹ thuật biến đổi mà các em thầy cũng đã dạy rồi chứ không phải dạy mà lớp 6 học. Và những kỹ thuật được học thì các em cần phải nhớ để biến đổi trong những biểu thức khác. Ở đây ta nhận xét hai cái số này nó gần bằng nhau. Đó. Nếu mà cộng thêm 2, cái này trừ thêm 2 thì lập tức là nó đều là 200. Đấy là một tư duy. Đây thầy dạy tư duy, đúng không? Thế từ đó cái suy nghĩ đó thì ta mới đi đến đây. Ấy, được chưa? Thế từ đây các em lại liên tưởng đến cái hàng đẳng thức. Thế nếu biến đổi ta sẽ có được cái này. Và đây chính là hàng đẳng thức, đúng không? A trừ B. A trừ B. Đúng không? A cộng B. Vậy thì bằng, đơn giản là bằng gì? A bình trừ B bình tức là 200 bình trừ 2 bình. Như vậy bằng 40.000 trừ 4 và 39.960. Đến đây các em đã hiểu chưa? Nếu mà hiểu thì chúng ta điểm tiếp, nếu bạn nào chưa hiểu thì thầy giảng lại này. Có nhanh quá không? Dễ quá không? Khó không? Vậy không có em nào có ý kiến đúng không? Hay là ngại? Nếu chưa hiểu thì nói là các em đều giỏi, nhưng mà nếu các em không đọc trước bài, dù có giỏi đến mấy không thể học được. Hoặc là các em có thể tham khảo thêm trên mạng. Chúng ta chuyển sang, như vậy chúng ta chốt lại cái nội dung đó. Nhưng đến cái phần mà khi nào mà ta dùng, hôm nay chúng ta học 3 hàng đẳng thức đáng nhớ, nhưng mà khi nào dùng hàng đẳng thức nào thì thầy tí đến cuối bài thầy sẽ hướng dẫn cụ thể. Chúng ta đến sang hàng đẳng thức đáng nhớ thứ hai là bình phương của một tổng nhé. Nó đi nhanh thôi. Hoạt động 3. Với hai số AB bất kỳ, thực hiện phép tính A cộng B nhân A cộng B. Đã học nhân hàng đẳng thức rồi thì cái việc tính nhân này đã thành thạo ở các bài trước thì không có khó gì nữa, đúng không? Nhân hai đa thức với đa thức này. Nhân thì bằng A bình cộng AB, đúng không? Cộng AB cộng B bình. Thì ở đây này, hai cái hạng tử đồng dạng, có một phần biến và phần mũ nó giống nhau đấy, là phần đồng dạng. Có hệ số đều là 1. Như vậy ta cộng hệ số vào, đây là hệ số là 1 nhá. Hệ số đây cũng là 1 nhá. Thì bảo 2AB cộng B bình. Đây, chỗ này. Được chưa? Hiểu chỗ này chưa? Hiểu rồi đúng nào? Như vậy A cộng B nhân A cộng B thì bằng A bình cộng 2AB cộng B bình. Thế còn chúng ta sẽ tiếp tục A bình cộng B bình. Như vậy A bình cộng B bình thì bằng này. Được chưa? Thế A bình, xin lỗi, chỗ này là nhầm. Chỗ này. Vậy A bình cộng B bình vừa nãy giờ cái phần trước thầy cũng đã hướng dẫn rồi đúng không? A cộng B nhân A cộng B biến đổi thôi. A cộng B nhân A bằng B, đúng không? Đây là x mũ 2 bằng x nhân x thôi, nó dạng công thức này áp dụng. Ở đây là x, cả cái x này, cả này là x. Rồi biến đổi thì nó cũng được kết quả là A bình cộng 2AB cộng B bình. Thế từ đây đến kết quả thôi, đúng nhỉ? Như vậy thì chúng ta có để giải thích qua như vậy thôi. Đấy, thì ta đi đến kết quả A bình A cộng B tất cả bình thì bằng A bình phương cộng 2AB cộng B bình. Cái chú ý dấu cộng ở đằng trước. Và phân tích cụ thể. Ở đây thầy hỏi các em là cái vế phải này có mấy hạng tử này. Và các hạng tử này đều là bậc mấy này. Có 3 hạng tử đúng không? Đều là bậc 2 đúng không? Đây là một môn này đều bậc 2. Đấy. Và dấu cộng này, ta đang học về hàng đẳng thức đáng nhớ là bình phương của một tổng. Nha. Để lưu ý khi ta vào bài toán cụ thể chúng ta sẽ
khi những cái đa thức cần biến đổi thì nó có dấu cộng thì ta dùng hàng đẳng thức này nhé. Nó có 3 hạng tử và những hạng tử nó chỉ bậc 2 đổ lại thôi. Còn bậc 1 và bậc 3 chúng ta không dùng cái đẳng thức này được. Các em chú ý nhé. Thì áp dụng đối với hàng đẳng thức loại 2 thường nó có 3 hạng tử. Nếu có nhiều hạng tử ta sẽ rút gọn đa thức để nó chỉ còn 3 hạng tử vào luôn biến đổi được. Có 3 hạng tử thì có 2 hạng tử là bậc 2 ở đây. Đúng không? Đây là hàng đẳng thức nha. Một hạng tử là có số 2 và nhân với tích của hai hạng tử kia. Đây là cái hàng đẳng thức. Chúng ta có hàng đẳng thức bình phương của một tổng A cộng B tất cả bình bằng A bình cộng 2AB cộng B bình. Để phân tích lại cái đặc điểm nhận dạng bản chất của nó, cái hàng đẳng thức này nó có 3 hạng tử và có 2 hạng tử bậc 2. Tất cả đều bậc 2. Có một hạng tử là bình phương. Hai hạng tử bình phương là hai hạng tử của nó A và B này. Cái hạng tử thứ hai là có số 2 và nhân với tích của hai cái hạng tử, hai cái biểu thức đó chính là hạng tử AB nhá. Để mà ví dụ cụ thể, chúng ta có cái ví dụ cụ thể đi cho các em dễ hiểu nhé. Chúng ta x cộng 2 tất cả bình phương, chúng ta sẽ biến đổi vận dụng luôn này. Nó là đây là A này, đúng không? Đây là B này, đúng không? Tất cả bình này thì bằng A bình tức là x bình cộng này 2, đây có 2AB nha, 2AB nha, A bình nha, cộng 2AB cộng B bình. Vậy biến đổi theo hàng đẳng thức nào có số 2 đúng nào, và có A này. A là số nào? A đây xác định là x này 2, B là 2 này 2AB, được chưa? Cộng với B bình, B bình chính là 2, vậy là cộng với 2 bình. Như vậy chúng ta có x bình cộng 4x cộng 4. Đấy, được chưa? Áp dụng luôn hàng đẳng thức này. Chúng ta có thể bỏ được cái dấu ngoặc của cái đa thức này đi và viết được thế này. Để sau đó thì cộng trừ nhân chia đó. Từ đây viết ngược lại như thế này thì có viết được không? Thì đây, cái bước này. Đấy. Nếu cứ có dạng A bình cộng B bình cộng 2AB thì viết được thành như thế này. Bây giờ thầy sẽ biến đổi các em ngược lại từ chuyên sâu luôn nhá. Từ x bình cộng 4x cộng 4. Bây giờ yêu cầu của bài toán như sau. Yêu cầu viết dưới dạng tích. Đây chính là dạng tích, ta hiểu được tích. Đây là dạng khai triển. Được chưa? Bây giờ viết ra dạng tích này. Viết về dạng tích tức là viết về cái dạng nó có dạng A bình cộng B bình đấy. Vậy A là bao nhiêu, B là bao nhiêu để xuất hiện này? Đầu tiên chúng ta sẽ biến đổi để nó có xuất hiện hai cái bình phương đã. Ở đây có cái nào bình phương không? Có x bình phương. Cái số 4 này chúng ta cũng viết thành bình phương được, nó là 2 bình phương. Như vậy có 2 bình phương rồi. Đây, bình phương đây, bình phương đây. Được chưa? Rồi còn gì nữa? Cái ta lại biến đổi tiếp, nhưng không lấy thêm bớt ở đâu ra nha, mà lấy ở chính nó ra thôi. Cái 2 này có thể biến đổi. Vậy còn 2AB thì sao? 2AB. Chúng ta có A bình chính là x bình này. B bình chính là 2 bình. Vậy 2AB. Đơn giản nhìn vào đây. Có A bình rồi, có B bình, có hai số bình rồi. Ta lấy ghép hai cái số cộng nha, dấu này là dấu cộng này. Có số 2, ở đây có số 2 đúng không? Ở đây 4 này có viết thành số 2. Ghép số nào ghép? Đây B đây thiếu cái gì? Đây là 4 mà, đây mới có 2, thiếu 2 đâu. 2AB. Được chưa? Thế thì ta sẽ bằng. Như vậy có A bình rồi, có 2AB rồi, có B bình rồi thì bằng gì? A bình cộng 2AB cộng B bình. Nào, chúng ta viết ngược lại có A bình cộng 2AB cộng B bình thì chúng ta viết được thành A cộng B tất cả bình thôi. Đấy, ở đây. A cộng 2 tất cả bình, viết dưới dạng tích. Cái này quan trọng nhé. Nếu tuần này chưa hiểu thì không sao, thầy cũng sẽ giải thích lại. Bởi vì cái này là liên quan đến những bài toán nâng cao. Em xem lại nha. Đến đây thì kìa các em chỉ cần hiểu nắm cho thầy
đặc điểm nhận dạng của cái bình phương của tổng thôi. Có thể hiểu được đến đâu thì hiểu, không có hiểu hết nhá. Khai triển từ đây sang đây được rồi, còn cái chiều ngược lại này thì phải làm luyện tập nhiều mới hiểu nhá. Thế đâu các em chưa thể hiểu ngay được, ai cũng thế thôi, kể cả thầy cũng phải làm rất nhiều mới hiểu được. Chúng ta đi vào vận dụng tính nhanh. Nào, 101 bình này, chúng ta có lại kỹ thuật biến đổi đúng không? 101 ta thấy tư duy là có thể viết thành 100 trừ 10, nó có đến đây thì thấy đây chính là dạng hằng đẳng thức đáng nhớ bình phương của một tổng đây này. A cộng B, tất cả bình với A là 100 và B là 1, đúng không? Bình phương. Như vậy ta cứ áp dụng cái công thức mà làm thôi, là A bình cộng 3B cộng 2B cộng B bình thôi. Nào A bình nào, 100 bình cộng 2 A, B ở B là 1 ở đây, 1 là thì là 1 thì vẫn bằng thế, không viết vào, cứ viết vào đây cho đầy đủ nhá. Cộng với B bình chính là 1 bình, đúng không? 1 bình vẫn là 1 thôi. Như vậy bằng 10.000 cộng 200 cộng 1 và kết quả là 10.201, đúng chưa? Cái này đã hiểu chưa? Thứ nhất dùng kỹ thuật biến đổi rồi lắp công thức vào. Thấy rằng có dạng hằng đẳng thức đáng nhớ rồi, bình phương của một tổng rồi, nên thế mà làm thôi, đúng không? Trải thảm đỏ mà đi, lên xem mà đi thôi. Đây, bây giờ chúng ta chuyển sang ý B. Các em hiểu chưa? Thầy hướng dẫn nhá, lại nhá. Nếu hiểu rồi, chưa hiểu thì các em phải bảo thầy hướng dẫn lại ngay. Nếu các em không nói gì, thầy mặc định là các em đã hiểu. Ý B khai triển. Chúng ta B khai triển áp dụng thôi. Ở đây A là gì các em? A chính bằng gì? A bằng 2x, còn B là bằng y. Như vậy chúng ta khai triển ra nào. A bình, đúng không? A bình, A cộng B tất cả bình, như bằng A bình. Đây, A đây, A chia 2. Đối với A là một biểu thức có nhiều hơn một chữ số, tích của có nhiều thừa số đấy, hoặc là có âm dương, ta phải đóng mở ngoặc cả cái biểu thức đó nhá, như thế này nha. Vì ví dụ đây là 2x này có nhiều thừa số nhân với nhau, A là biểu thức. Nào, A bình, A bình nào cộng cộng nha, 2 có số 2, luôn có số 2. Đã có dạng hằng đẳng thức rồi, ta cứ áp dụng lắp công thức vào thôi. A 2AB và cộng với B bình, đúng không? Và nhân vào thôi, đây là A2 bình. Ở đây 2x tất cả bình. Chúng ta đã nhớ lại mũ ở đây. Chúng ta nhớ lại công thức lũy thừa của một tích bằng tích các lũy thừa đã học rồi nhá. Đây, lũy thừa của một tích đây bằng tích các lũy thừa bằng 2 bình nhân x bình, đúng không? Bằng 4x bình. Đấy. Được chưa? 2 nhân 2 là 4 này, 4xy này, được chưa? 4xy và y bình, được chưa? Chỗ này hiểu chưa nhỉ? Hiểu rồi đúng không? Chưa hiểu thì hỏi lại nha, để thầy giảng lại. Từ đây các em biến đổi lại từ vế bên này, các em sẽ biến đổi lại cho thầy nha, tự biến đổi lại cho thầy từ đây. Biến đổi ngược lại. Tại sao lại biến đổi ngược lại? Thì để sau này chúng ta tính toán rất có thể là từ vế trái lại biến đổi thành vế phải và ngược lại trong những bài toán biến đổi cơ. Chúng ta được biến đổi đi. Tùy từng bài toán. Có bài toán nó bắt biến đổi từ khai triển thành từ ra đây là ra dạng khai triển. Và có bài toán là yêu cầu lại từ khai triển phải về dạng tích để thực hiện được, mới thực hiện được. Đấy. Nên là tùy từng bài. Ví dụ các em có thể quan sát và nếu có hiểu được thì hiểu, không hiểu thôi cái cách mà thầy có thể biến đổi từ đây về lại cái vị trí như bên này nhé. Chúng ta cứ áp dụng cái công thức của nó là A bình cộng 2AB cộng B bình thôi, đúng không? Thì ta sẽ viết được thành A cộng B tất cả bình. Bây giờ ta sẽ biến đổi. Bây giờ ta sẽ biến đổi như sau này. Chúng ta nó có
cái này nó có A bình có B bình, như vậy có hai hạng tử là phải bình phương, người ta sẽ biến đổi để nó có bình phương. 4 bình phương, 4x bình phương thì ta viết thành 2 bình nhân x bình, đúng không? Như vậy ở đây cũng lại vẫn cái áp dụng A mũ m nhân Y mũ m thì bằng A nhân Y tất cả mũ m. Bình phương của một tích bằng tích các bình phương, tích các bình phương bằng bình phương của một tích. Đây. Như vậy nó bằng 2 nhân x tất cả bình phương. Mục đích chúng ta để viết cái 4 bình phương này thành dạng một lũy thừa mà một bình phương. Chúng ta chỉ làm việc với đa thức bậc 2 thôi, tất cả đều bậc 2 thôi. Với có như vậy ta đây gọi là A bình. Thế còn B bình ở đây có Y bình rồi. B bình có A bình B bình rồi. Nó có A bình B bình rồi. Đấy, A bình B bình rồi. Như vậy còn thiếu gì các em? Thiếu 2AB cộng, thiếu dấu cộng 2AB. A đấy, đúng không? A đây, A bình đây thì A chính là 2x. Bình là 2A bình, A chính là 2x. B là gì? B bình là Y bình thì B chính là B Y, đúng không? Như vậy rồi có 2x tất cả bình. Biến đổi, ở đây biến đổi thì làm rõ hơn này. Biến đổi cái hạng tử thứ ba mà không có lũy thừa, tức là lũy thừa 1 ấy, ta sẽ biến đổi làm sao xuất hiện số 2 ở đây, ấy xuất hiện số 2 và tích của 2 A và B. Ta tách ra một số 2 nhá để nó có này. Rồi đây căn cứ vào những cái biến đổi ở đây, ta căn cứ vào đây để ta có 2x. Nhân Y, được chưa? Đây chính là A. Ở đây A có A rồi. Ta biết A là bao nhiêu rồi. Ta biết B là bao nhiêu rồi. Ta lắp vào đây thôi. Lắp vào trong này thôi. Như vậy 4x Y ta viết thành 2 nhân 2x nhân Y. Được chưa? Cái này rõ nha. Này AB cộng với Y bình. Rồi lắp công thức vào. Đây có A cộng B tất cả bình này. Vậy chúng ta có 2x. Đây A đây. Nhá. Cộng Y tất cả bình. Xong, rất đơn giản đúng không? Rồi thầy sẽ dạy nâng cao luôn để các em, cái phần này hơi nâng cao một chút, cũng không phải khó đâu. Được chưa? Các em không hiểu thì xem lại video thầy up lên nhá. Em là không hiểu phải nói để thầy giảng lại, nhưng không thì không được đâu nhá. Thầy học chỗ nào không hiểu giảng lại ngay này. Nhanh này, thầy đợi 1 phút mà không ai trả lời là thầy đi tiếp đấy nào. Mạnh dạn đấy nha, đừng có giấu dốt nha, không hiểu là chuyện bình thường nhá. Chứ hiểu thì hỏi thì mới hiểu được, chứ không hỏi thì không hiểu được đâu. Hiểu rồi thì các em thấy là những bài toán này quá đơn giản đúng không nhỉ? Em sẽ trở nên rất dễ dàng của học sinh. Bây giờ không sợ môn toán nữa, dễ dàng. Đó, thì làm. Tất nhiên học toán thì phải đầu tư thời gian, nó giống một vận động viên Olympic muốn đạt huy chương từ đồng trở lên thì cái quá trình rèn luyện các em biết là ngày đêm của một vận động viên Olympic. Cái chế độ ăn uống ngủ nghỉ nó đưa vào kỷ luật rất là ghê gớm. Vậy các em đang là học sinh giỏi, muốn đạt một kết quả nào đó có một hào quang sáng chói thì các em cũng phải như một vận động viên Olympic, có một sự quyết tâm, nỗ lực, kỷ luật và luyện tập làm giải. Luyện để não nó phát triển ấy, thì làm nhiều bài tập, não nó phát triển, nó ghi nhớ vào. Đấy là cái các em tìm hiểu cho thầy cái cách hoạt động của bộ não, tâm lý học, chứ không phải là cứ nhìn hay là nhìn nó giải hay là nhìn thầy giải. Thế các em không có tiến bộ là nhìn ChatGPT nó giải thì các em không tiến bộ được nhá. Mà ở đây là biến kiến thức này thành của mình đưa ra sử dụng thành của mình mới được nhá. Thì có cách duy nhất là chỉ luyện tập thôi. Không biết phải hỏi ngay. Nếu không hỏi, thầy sẽ chuyển bài. Em khai triển nha, và luôn cho mình là vận động viên đang thi Olympic và các em đang trong giai đoạn tập luyện. Còn đi thi là cuối kỳ sẽ là đi thi. Còn muốn đạt được kết quả so sánh với trường bạn trong cả tỉnh thì chúng ta biết là các em đi thi khởi nghiệp, biết là cái khối lượng người ta như thế nào, rất nhiều trường, mấy trăm trường, và cái sức học của người ta cũng rất là ghê gớm đúng không? Chúng ta không thể nào người ta học và cái quyết tâm cũng của người ta rất là khiếp khủng.
Ở đây thầy nói về vận động viên Olympic để truyền động lực cho các em. Và chúng ta phải luôn ghi nhớ là như một vận động viên Olympic và đặt mình vào vị trí chiến đấu và cố gắng, không phải là cứ nhàng học qua loa. Một ngày chỉ học vài tiếng là xong đâu. Học sinh họ giỏi ngày phải học 10 tiếng, 80 tiếng. Làm cái gì không hiểu làm ra thôi, mấy tiếng không xong. Giải để hiểu bản chất của bài toán, chứ không hiểu mơ lơ mơ không được. Bản chất của bài toán để có thể tự viết ra một bài toán tương tự, tự viết được nhá, thì mới được. Các em chú ý cho thầy sẽ nhắc lên lại điều này. Nào, khai triển cái hàng đẳng thức này rồi tính, phần này đi nhanh. Ở đây đây B, A đóng vai trò sẽ là x trên 3. Đây nó vẫn là đa thức, không phải chia cho biến. Nếu chia cho biến thì không phải đa thức nha. Còn B đóng vai trò là 4y, đúng không? Chúng ta viết này. Ở đây viết hơi tắt đấy. Thầy sẽ viết ra đây nó là A bình này. Ở đây là A nhá. Cộng B nhá, tất cả bình nhá. A bình tức là x trên 3 bình cộng với 2, nào 2AB mà. 2A tức là x trên 3. Y chính là gì? Y là 4y. B chính là 4y. Cộng với B bình chính là 4y. Ở đây chú ý rất nhiều em sẽ không chịu đóng mở ngoặc cả cái 4y này mà chỉ đóng viết luôn y bình phương. Rất dễ nhầm. Với cả cái B này cả là 4y chứ không phải là y nhá. Đây là cả AB là biểu thức chứ không phải là biến một số đâu. Đấy. Thế ở đây x bình x trên 3 tất cả bình này, đúng không? Thì chúng ta lại nhớ lại công thức đã được học. Lũy thừa của một thương bằng thương các lũy thừa A. Phần B tất cả mũ n bằng A mũ n trên B mũ n tức là bằng x mũ 2 trên 3 mũ 2 để bằng x mũ 2 trên 9 ở đây. Rồi nhân, ở đây nhân đa thức để nhân đây rồi. 2 nhân 1/3 nhân 4 thì là 8/4 nha. Ở đây chúng ta có này. Nhân các hệ số ở đây nhá, thầy nhân cái hệ số là 2 nhân với x trên 3 tức là 1/3 nhân x đấy nha. Để chú ý là x trên 3 chúng ta thử viết được 1/3 nhân x, đúng không? Viết dưới này ta viết thành phân số có mẫu là 3 và mẫu tử là 1 nha, nếu không hệ số không có hệ số nào khác. Và nhân với 4 này, nhân vào này. Nhân lũy thừa cùng cơ số này, nhân số nguyên với phân số cho nhân trên tử, nhân lên đây. Thì bằng 8/3 và x nhân y ở đây. Chỗ này hiểu nhá, nếu chưa hiểu thì bảo thầy viết lại. Thế còn 4y bình thì ta vừa 4y bình tất cả bình. Từ nãy thầy hướng dẫn rồi, lũy thừa của một thương tự tích bằng tích các lũy thừa 4 bình nhân y bình nhá bằng 16y bình. Rồi, đây. Được chưa? Đây là khai triển. Đi B. Có một chút biến đổi nhẹ trước khi thử áp dụng để có dạng hàng đẳng thức. Chúng ta phải biến đổi vì đây nó có một số thôi, chưa xuất hiện hàng đẳng thức. Tách 1001 ra thành 1000 nhân 1 cộng 1. Vậy tất cả bình phương cho tách ra vẫn là trong ngoặc, tách ra được nha. Chúng ta có hàng đẳng thức là A này bình cộng 2AB cộng B bình. Kết quả được là 1.000.001. Nào có em nào thắc mắc không? Thắc mắc thầy sẽ chuyển nhá. Thắc mắc không? Có hiểu bài không? Chỗ nào cần thầy giảng lại không? Nào, nói đi để thầy còn chuyển nào. Hiểu thì bảo hiểu nào, em nào bảo hiểu thì bật mic.